Tiết mục Tiếng Thơ xin trân trọng kính mời các quý vị cùng lắng nghe thi phẩm của tác giả Lê Văn Dĩnh, bài thơ Về Bến Xưa qua giọng ngâm của Minh Khương. Thanh thang đi bốn phương trời, nay trở về làng quê. Có nắng vàng nhộn nhịp theo bước chân đi về. Tôi đi theo lối cũ, con đường đó sườn đê. Vườn hoa tươi đủ màu, chiều hoàng hôn buông xuống, trời thay đổi màu da. Đàn chim non hót ca trên cành cây xa xa, đám trẻ con bơi lội trên dòng sông quê nhà. Trong mộng mơ đến thế cho hồn tôi say mê, giây phút đã trở về. Tuổi ấu thơ ngày xưa nằm trong võng mẹ ru theo nhịp điệu đò đưa. Thanh thang đi khắp nẻo đường, nửa đời siêu dạt nắng mưa, nay về sống quê tăm mát, dòng nước trong dịu dàng. Đàn cá chạy tung tăng bơi theo nước xuôi dòng, đám trẻ con lặn lội ôm chặt nước vào lòng. Hàng tre xanh nhổ bóng, tiếng ai ru ầu ơi, trong ngôi nhà ngói mới khiến tôi chạy bóng lòng. Xa đi khắp bốn phương trời, con thuyền tôi đông đầy sương gió. Nay về quê hương tăm mát, bến quê xưa. Ngọt mãi tuổi.